TB xin chào quý thính giả. Với tội ác tàn bạo của mình, Catherine Medinay là người phụ nữ đầu tiên bị chính phủ Úc tuyên án tù trung thân không ân xá. Không phải ngẫu nhiên mà Catherine Medinay lại được mệnh danh là Hannibal của nước Úc. Vốn tính cách bạo lực cùng khát khao chiếm hữu quá lớn đã khiến người phụ nữ này nhẫn tâm sát hại người yêu, biến anh ta thành món ăn cho chính lũ trẻ con trong nhà. Tuổi thơ không yên bình hình thành nên tính cách cực đoan. Catherine Medinay, sinh ngày 24 tháng 10 năm 1955, tại phía tây New South Wales, Úc trong một gia đình nhiều sóng gió. Cha cô làm nghề giết mổ và là người đàn ông nghiện rượu, ưa bạo lực. Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ tới tâm lý của Catherine. Cô từng khẳng định bản thân đã phải chịu sự xâm hại tình dục từ chính những người anh em trong gia đình mình. Khi trưởng thành, Catherine không chịu làm việc ở xưởng may như những bạn gái đồng trang lứa mà nhất nhất đòi tới lò mổ địa phương. Có vẻ như tính chất công việc của người cha bạo hành đã ảnh hưởng nhiều tới suy nghĩ thiếu nữ trẻ. Từ một người yêu động vật, Catherine dần phát triển xu hướng tính cách ưa bạo lực, sẵn sàng động chân động tay với bất kỳ ai khiến mình không vừa ý. Catherine sớm thể hiện tay nghề cùng kỹ thuật điêu luyện của mình ngay tại lò mổ địa phương, nơi chỉ có sự xuất hiện của đàn ông và động vật. Với đôi bàn tay thoăn thoắt cùng thần kinh thép, Catherine sát sinh mà chẳng hề ghê tay. Cô ta thậm chí còn được cấp cho một con dao riêng để làm việc. Về nhà, Catherine lập tức treo dao trên đầu giường. Con quỷ trỗi dậy. Năm 1973, Catherine sa vào lưới tình với David Kelly và họ kết hôn một năm sau đó. Tuy nhiên, Catherine đã cố gắng bóp cổ chồng ngay trong đêm tân hôn chỉ vì David ngủ thiếp đi sau khi mới lâm trận được 3 lần. Lần khác, Catherine đốt cả quần áo lẫn giày của chồng rồi đánh anh ta bằng một cái chảo chỉ vì về nhà muộn. Hoảng sợ, David, với hộp sọ bị rạn nước nghiêm trọng bỏ chạy theo người đàn bà ca hát. Mù lòng hận thù, Catherine đã mang đứa con gái chung mới 2 tháng tuổi ra đặt giữa đường ray tàu hỏa. Rất may, cô bé đã thoát khỏi tay tử thần nhờ một người qua đường xa lạ. Còn đe dọa sẽ giết những người khác để rồi sau đó bị cảnh sát đưa về bệnh viện STL ở Tam Water. Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán Catherine mắc chứng trầm cảm sau sinh. Vài ngày sau khi được thả ra, Catherine điên cuồng rạch mặt một người phụ nữ khi bắt gặp cô này đi cùng David Kelly rồi sau đó bắt một cậu bé làm con tin bằng con dao dính máu. Không khó để cảnh sát khống chế được người phụ nữ mất trí này. Họ tống vào bệnh viện tâm thần Moiset và đưa đứa con gái của cho ông bà ngoại chăm. Đến mùng 9 tháng 8 năm 1976, Catherine được xuất viện và nhanh chóng quay lại với chồng. Tuy nhiên, dù đã có thêm với nhau một đứa con nữa nhưng cuộc hôn nhân này vẫn đổ vỡ. Sau một vài mối quan hệ không đi đến đâu kể từ sau khi ly hôn, Catherine tiếp tục cặp thêm với 4 người đàn ông khác trong khoảng thời gian ngắn. Tỏ ra dịu dàng, yếu ớt, cần được che chở, chưa được bao lâu, Catherine lại bộc lộ con quỷ ghen tuông trong mình. Cô ta liên tục chửi bới, dùng bạo lực với những người tình vì nghi họ, lén phén với người khác. Dave Saunders, một trong những người tình của Catherine từng nhận cả chục nhát đâm bằng kéo và bị tung tin là kẻ bạo lực. Tội ác ghê tởm của người phụ nữ mở mắt vì tính chiếm hữu. Sau hàng loạt tan vỡ trong chuyện tình cảm, Catherine chuyển tới sống với Jan Rice, một người đàn ông đã có 3 con riêng. Mặc dù mối quan hệ giữa họ khá nồng cháy nhưng những mâu thuẫn vẫn cứ cháy âm ỉ. Trong một lần bực tức vì Jan không chịu kết hôn với mình, Catherine đã tố giác những việc làm trái phép của người tình tới ông chủ của anh ta. Jan Rice bị sa thải sau 17 năm cống hiến hết mình. Vào năm 2000, sự mâu thuẫn giữa Catherine và Jan lên đến đỉnh điểm. Jan đuổi Catherine ra khỏi nhà nhưng rồi lại làm lành sau đó. Sáng ngày mùng 1 tháng 3, hàng xóm của Jan nhận thấy xe của anh vẫn đậu ở lối ra vào. Tò mò vì không thấy Jan tới theo lời hẹn trước, một vài người tới gõ cửa. Họ nhớ Jan đã từng nói rằng, nếu tôi không xuất hiện vào ngày hôm sau thì chỉ có thể là do Catherine giết. Sau một hồi gõ cửa nhưng không thấy động tĩnh, những người hàng xóm chợt phát hiện thấy vết máu ở phía cửa trước. Nghi có chuyện không lành, họ bèn gọi cảnh sát. Khi nhân viên công vụ đẩy cửa bước vào căn nhà của Catherine và Jan, họ bị giật mình bởi cách bài trí có phần rùng rợn ở đây. Da bò, đầu trâu, sừng trâu, đầu bò, gạc hươu cùng một bộ lông thú treo đầy trên tường. Được biết,
Đây là sở thích của Catherine. Ta còn thể hiện suy nghĩ kỳ quái của mình thông qua việc sưu tầm một đống những video chỉ nói về cái chết. Khi bước ngang qua căn bếp, mùi tanh nóng bốc lên khiến cảnh sát chóng mặt. Một cảnh tượng kinh hoàng hiện lên trước mắt họ. Chiếc áo sơ mi xanh vắt qua ghế nhuộm đầy máu, trên bàn cạnh đó vương vãi những viên thuốc. Tiến tới cửa ra vào ở phòng ngủ và phòng khách, một viên cảnh sát thấy có bộ da treo ở đó. Ban đầu, anh ta nghĩ đó là da dê, cho đến khi nhận ra một mái tóc đen xoăn ở trên đầu, có mũi, một phần miệng và tai cùng mảng da với lông đen giống với lông mu của bộ phận sinh dục. Anh ta mới hãi hùng thét lên, đó là da người, dày khoảng 1 đến 4 cm, được lột bằng một công cụ cực bén. Cách đó, thi thể một người đàn ông mất đầu nằm sóng xoài trên sàn với chi chít các vết đâm. Cảnh sát lần theo dấu vết vệt máu kéo từ phòng khách đến nhà bếp, tới gần nồi hơi nhôm vẫn còn nóng. Một số món gồm thịt, bí ngô nướng, khoai tây đã được bày trước ra bàn. Trước mỗi đĩa ăn có để mảnh giấy có chữ Big E và Jonathan. Đó đều là tên những đứa con của Jan Price. Lục căn nhà, cảnh sát tìm thấy Catherine Knight đang nằm trong phòng ngủ trong tình trạng hôn mê. Xe cấp cứu được gọi tới, đưa ả vào bệnh viện. Các nhân viên pháp y nhanh chóng có mặt để khám nghiệm hiện trường. Sự hỗn loạn của căn nhà cũng những mảnh thịt người la liệt cho thấy một điều, Jan Price đã bị sát hại một cách dã man. Trên người Jan Price chẳng chịt những nhát dao. Kẻ thủ ác đã lột da của Jan và treo lên cửa. Người bình thường không thể có được kỹ năng này, trừ những người làm việc ở lò mổ. Trong bếp, cảnh sát còn tìm thấy các phần thịt của nạn nhân trong nồi. Mọi nghi vấn đều chĩa về phía Catherine, đặc biệt là khi dấu vân tay của ả ta chẳng chịt trên con dao gây án. Khi cảnh sát tiến hành lấy lời khai, Catherine đã thừa nhận hành vi tội ác của mình. Ả ta cho biết đã đâm người tình 37 nhát sau cuộc cãi vã. Khi thấy Jan đã chết, Catherine điên cuồng lột da anh ta, treo ở một cái móc thịt trên cửa. Xong xuôi, ả phân xác người tình thành nhiều mảnh, nấu nướng phục vụ cho bữa sáng. Rất may, cảnh sát đã kịp thời dập tắt âm mưu man dợ này. Ngày 15 tháng 10 năm 2001, sau nhiều phiên tòa xét xử, Catherine McKnight đã phải nhận bản án chung thân không ân xá cho hành vi độc ác của mình.